tại một nơi ở Dự Châu. Đây là nơi của một bộ phận quân Thái Bình đang cư trú. Cuối cùng, ta đã có cơ hội trả thù cho các thành viên phe ta rồi. Quân Thái Bình, phân đà chủ Dự Châu. Mi ưng yêu. Nhưng, thưa phân đà chủ, mới gần đây, tên thầy lang đó đã được phong làm thị ngự sử. Phải, giờ hắn đã là thị ngự sử. Nhưng chẳng phải nếu bị đâm thì hắn vẫn sẽ chết sao? Ý ta là chúng ta nên ra tay trước khi hắn có cơ hội sử dụng quân bài thị ngự sử, để xây dựng quân đội chính quy. Hắn chỉ là một tên biết đôi chút kiếm pháp, nhưng nếu có dưới trướng cả một đạo quân, hắn sẽ trở nên vô cùng nguy hiểm. Vì tên hỗn đản Incho mà phân bộ Kiều Trấn đã bị sụp đổ, và sức mạnh của phân đà Vũ Châu cũng bị suy yếu theo. Nhưng chuyện thành ra cớ sự này đều là do tên thầy lang đó đứng sau giật dây. Cho nên chúng ta phải lấy mạng tên đó, vì đại nghiệp của quân Thái Bình. Xương thiên dĩ tử, Hoàng thiên đương lập. Đây chính là khẩu hiệu của Hoàng Cân khởi nghĩa, nghĩa là trời xanh đã chết, trời vàng đang lên. Nhưng chúng ta cũng phải nghĩ đến hậu quả. Nếu chúng ta thất bại và chúng tóm được đuôi của ta, đuôi thì có thể cắt bỏ, dù có bị phát giác thì sẽ chẳng có vấn đề gì, nếu đấy là đuôi của kẻ khác. Kiều Trấn nằm trong Vũ Châu, vậy nên hãy liên lạc với các phân đà chủ từ các phân đà lân cận đi, chúng có thể thay ta gánh vác trách nhiệm. Ngài đang nhắc đến Thanh Châu, U Châu và Ký Châu sao? Càng xa Kiều Trấn càng tốt, chúng ta chỉ cần loại bỏ hết những kẻ không thuộc Dự Châu là được. Rời khỏi núi thì dù là hổ cũng khó lòng bảo toàn tính mạng. Phải không? Nói xong hắn ta nở một nụ cười nham hiểm. Phen này Hoa Bư chắc sẽ lành ít dữ nhiều đây. Cũng là Dự Châu, nhưng tại một nơi khác. Phù, bắt đầu thôi nhỉ. Ngay sau đó, một quả cầu đã được hình thành bởi nội khí của Hoa Bư. Hử, những âm thanh này. Các giác quan của mình đã trở nên nhạy bén hơn rồi. Tiếng nước chảy, tiếng châu chấu kêu, và ngay cả tiếng thở của con người. Mình đều có thể nghe thấy toàn bộ. Ồn ào nhưng vẫn bình yên. Cho đến bây giờ, mình cứ luôn tập trung vào nội khí mà không hề nhận ra điều này. Không chỉ là thính giác, mà còn có cả khứu giác, xúc giác, mình có thể cảm nhận mọi thứ rõ ràng hơn. Như thể, mình đã tiến vào một thế giới khác vậy. Hoa Bư cứ như thế mà chìm dần vào đó, chẳng hay biết rằng, cậu ta hiện tại, chẳng khác gì một viên nam châm khổng lồ đang hút toàn bộ lượng khí xung quanh. Okzo trong lúc ngủ đã cảm nhận được điều khác lạ liền tỉnh giấc. Cảm giác này là sao, đừng nói là khí. Có chuyện gì xảy ra với thầy lang Hoa sao? Ôi mẹ ơi! Thầy lang! Đây chắc chắn là khi rồi. Và với lưu lượng lớn khủng khiếp như vậy, chẳng lẽ, ngày ấy đã vượt qua được bình chướng rồi? Một lúc sau, trạng thái của Hoa Bư đã trở lại bình thường, lưu lượng khí xung quanh cũng dần tan biến. Hoa Bư khẽ mở mắt thì trời cũng đã sáng. Mặt trời đang lên rồi sao? Thời gian trôi qua nhanh vậy à? Cơ thể mình đã trở nên nhẹ nhàng hơn, đêm qua xảy ra chuyện gì thế nhỉ? Chẳng rõ nữa, nhưng có gì đó đã thay đổi rồi. Và mình cũng cảm thấy vô cùng sảng khoái. Và nguồn năng lượng này, hoàn toàn khác với phương pháp luyện thể của tướng quân Incho. Nó thuần khiết hơn, và chứa đựng nguyên tố ngũ hành trộn lẫn bên trong. Hơn nữa, nó hung bạo như quái thú vậy. Tuyệt, mình đã có được một thứ mới mẻ, cũng nên đặt tên cho nó rồi. Dựa trên ngũ hành nguyên tố và tính hung bạo như dã thú, mình sẽ gọi nó là ngũ điều khí mạch. Chờ đã, nghĩ lại thì, vì nó khác biệt với luyện thể, nên giờ mình có thể dạy nó cho lũ đệ tử rồi. He he, ta sẽ khiến mấy đứa phải nằm gai nếm mật đấy, lũ nhóc. Ở bên phía các đệ tử lúc này cũng cảm nhận được gì đó. Cảm giác này là sao? Sao đột nhiên ta lại sởn da gà thế nhỉ? Ngay lúc này, tại Kiều Trấn. Thật sao? Thầy lang Hoa đã về Kiều Trấn rồi à? Phải, tỷ cho Seon. Seon tưởng tượng lại câu nói của Hoa Bư trước khi rời đi. Ta chắc chắn sẽ chữa khỏi cho thái úy và quay lại. Ngày ấy rời đi đã mấy tháng rồi. Ta nghe rằng ngày ấy đã thể hiện rất tốt tại Hoàng Thành. Seon đang thăng hoa trong niềm hạnh phúc, bỗng một muội muội chạy vào báo tin dữ. Cho Seon, tỷ. Hae Won bị thương rồi. Đang rất nguy kịch ạ. Tại dinh thự nhà họ Hoa. Mẫu thân, chúng con về rồi. Vừa nghe thấy tiếng của con trai, bà ấy liền chạy ra ngay. Hoa Bư, con về rồi. Phải rồi, con hoàn thành tốt công việc chứ? Vâng, may mắn là mọi việc đều suôn sẻ. Thật quá vất vả cho con rồi. Trong khoảnh khắc này, hai mẹ con bọn họ nhìn nhau vô cùng vui vẻ và hạnh phúc.
Chẳng cần nói gì nhiều, chỉ cần nhìn thấy nhau lành lặn, bình an vô sự là đã quá đủ rồi. Quả là một gia đình hòa thuận. Vậy những người về cùng con là ai thế? À, để con giới thiệu. Vị này chính là thần y, còn kia là nhi nữ của ông ấy. Thần y sao, con đang nhắc đến vị thần y nổi danh bậc nhất Trung Nguyên à? Ha ha, cô tâng bốc ta quá rồi, so sánh với nhi tử của cô thì chút tài hèn của ta chẳng thấm vào đâu cả. Giờ ta còn đang suy tính đến việc buông bỏ danh xưng thần y đây. Hả, sao ạ? Cô có một đứa con thật sự xuất chúng đấy. Được tiến cử vào chức vụ thái y trưởng không phải là một thành tựu dễ dàng có được đâu. Ngài vừa nói thái y trưởng sao? Chưa kịp để người mẹ tiếp nhận thông tin. Thần y tiếp tục thêm vào. Cậu ta thậm chí còn khước từ việc đó, chẳng phải trốn hoàng thành quá nhỏ bé đối với Hoa Đà sao? Ngài vừa nói khước từ Hoa Đà. Cho nên hoàng đế đã phong cho nhi tử của cô chức quan thị ngự sử. Thị ngự sử sao? Trong một lúc mà tiếp nhận quá nhiều thông tin khiến cho chiếc não của mẫu thân cứ quay cuồng, chưa thể thu nạp được hết tất cả. Còn Hoa Bư bây giờ lại trở nên ngại ngùng khi được khen ngợi. Ông ta đang nói sự thật nhưng nghe ra thì có chút xấu hổ thật. Không ngờ đời ta cũng có được ngày hôm nay. Thì, vì mẫu thân hài lòng nên cũng chẳng sao cả. Cả nhà đang vui vẻ đoàn tụ, bỗng từ sau cánh cổng chính có tiếng của một cô gái đang hớt ha hớt hải hỏi nhanh. Thầy Lang Hoa, ngài có ở nhà không? Thầy Lang, Hae Won. Cô bé bị thương sao? Vừa nhìn thấy những điều đó, Hoa Bư nhanh chóng bảo các đệ tử, Obo, chuẩn bị lò than và y phục. Còn Obel chuẩn bị nước cất và dụng cụ phẫu thuật. Vâng ạ, đi lối này. Đặt cô bé nằm xuống đây, vâng. Chuyện gì đã xảy ra thế? Chuyện là... Tiểu nữ được nghe rằng cô bé đã vô ý tự cắt vào tay trong khi nghịch kiếm. Cô bé tự cắt vào tay trong khi chơi đùa sao? Chết tiệt, đây mà là một vết cắt thôi à, thậm chí xương cũng bị cắt rời ra rồi. Nó gần như đã bị tách rời hoàn toàn. Chúng ta nên làm gì đây, thầy ơi? Chúng ta sẽ phải cắt bỏ đi phần còn lại. Thầy nghĩ sao ạ? Chúng ta sẽ khâu nó lại. Hả? Câu nói đầy quyết đoán của Hoa Bư khiến các đệ tử vô cùng bất ngờ. Đã bị cắt sâu đến vậy rồi, không thể nào chúng ta có thể khâu nó lại như cũ được. Trái lại, vùng thịt xung quanh có thể sẽ bị thối rữa, và thầy sẽ phải loại bỏ nhiều bộ phận hơn. Nên phụ thân từng dạy rằng chúng ta phải cắt bỏ luôn phần còn lại. Vậy thầy định làm cách nào để khâu ngón tay lại đây? Mình cần đến kính lúp y khoa, thật bất đắc dĩ. Nếu không có thiết bị, thì mình phải tìm được thứ gì đó thay thế. Kính lúp y khoa là một thiết bị giúp phóng to để nhìn được rõ ràng hơn, các chi tiết nhỏ của vùng cần được điều trị. Để thử xem nào, kích hoạt kỹ năng phóng đại. Tuyệt vời luôn. Mình đã có thể kiểm soát được thứ này trong khi điều trị cho thái úy. Mình đã có thể sử dụng thấu thị và phóng đại cùng một lúc. Liệu mình có thể phóng đại tầm nhìn lên 3 lần không nhỉ? Ngón tay bị cắt chứ không phải bị nghiền nát nên vết thương không bị lộn xộn, nhẹ nhõm thật. Bắt đầu thôi. Vâng. Vẫn như mọi lần, khi Hoa Bư điều trị cho bệnh nhân, thì các đệ tử đều đứng gần để giúp đỡ trong cuộc phẫu thuật, cũng như là quan sát rõ hơn. Đó là gân, còn kia là mạch máu. Thầy ấy cứ nối chúng lại như vậy thôi à? Hiểu rồi, nếu ta nối lại các mạch máu thì máu có thể lại lần nữa lưu thông, và thịt sẽ không bị thối rữa. Nghĩ lại thì, phương thức trị liệu này rõ ràng là bất khả thi đối với năng lực của ta. Thậm chí cả phụ thân cũng không thể bắt chước theo. Hơn nữa, đã qua 6 tiếng rồi, mà trong suốt quá trình đó thầy chưa hề phạm phải một sai sót nào. Làm sao thầy ấy có thể? Bàn tay của nữ đệ tử đã nắm chặt lại với nhau, như thể hiện một sự quyết tâm vô cùng mãnh liệt. Ta cũng muốn được học toàn bộ kiến thức của thầy. Một thời gian sau, ca phẫu thuật cũng đã hoàn thành. Vậy, muội, thật sự có thể sử dụng tay của muội như trước đây sao ạ? Đương nhiên, sau khi cắt chỉ và luyện tập đều đặn, muội sẽ có thể cử động thoải mái như trước. Đổi lại, muội phải luyện tập chăm chỉ đấy, nhớ chưa? Vâng, thầy Lang. Đa tạ ngài, thầy Lang. Nếu không có ngài thì bọn ta có lẽ đã phải cắt bỏ ngón tay của con bé rồi. Thật lố bịch khi để một đứa trẻ 10 tuổi dùng kiếm, nhưng trong cái thời đại này, chắc hẳn cô ấy cũng là bất đắc dĩ. Cũng may là mọi chuyện đã êm xuôi, nhưng ta nghĩ tốt nhất nên để cô bé dùng kiếm khi đã trưởng thành hơn. Vâng, tiểu nữ sẽ nhớ kỹ, thưa thầy Lang. Cảm ơn ngài rất nhiều. Hae Won thật may mắn. Nhờ có thầy Lang trở về đúng lúc mà muội ấy mới có thể được điều trị. Và không ngờ ta lại được hội ngộ với ngài ấy như vậy.
Có lẽ mình cũng có chút gặp may. Thầy lang, ngài trở về từ Hoàng Thành có mệt không? Và sau đó họ đã nói chuyện với nhau rất nhiều. Khiến Xian A không khỏi thắc mắc. Có vẻ như cô ta rất gần gũi với thầy. Là ai thế nhỉ? Sư huynh Obo. Kia là người phụ nữ đó à? Hả? Người phụ nữ bị bệnh hoa liễu ấy. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên ấn đăng ký kênh và giúp video sớm đạt được 100 like để mình có động lực ra video mới nhé. Chỉ như vậy là đã ủng hộ mình nhiều lắm rồi. Nếu các bạn có điều kiện muốn động viên ủng hộ mình thêm thì có thể donate cho mình bằng cách chuyển khoản qua ngân hàng TP Bank hoặc Momo nè. Mình chân thành cảm ơn các bạn rất nhiều.